Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày lễ Quốc khánh, lớp trưởng thuê một ngôi nhà nhỏ bên bờ biển. Mời một số đại diện lớp chúng tôi đến đó. Kỳ nghỉ thư giãn 7 ngày. Chúng tôi đều biết nhà lớp trưởng có tiền. Quan hệ với lớp trưởng cũng rất tốt. Có chuyện tốt như vậy tất nhiên sẽ không từ chối. Ngày mồng 1 tháng 10, chúng tôi có 6 người. Cộng với lớp trưởng tổng cộng 7 người. Bằng xe buýt, đến ngôi nhà bên bờ biển mà lớp trưởng nói. Gió biển thổi nhẹ, mùi mặn của biển và hải sản. Nhưng trong mắt tôi, đó là mùi của tự do. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy biển. Nếu có cơ hội, tôi muốn ở đây cả đời. Đừng đứng đó nữa. Chọn phòng trước, sắp xếp hành lý đi. Phía xa lớp trưởng đứng trước túp lều gọi chúng tôi. Dậy đi, dậy đi. Lắc một lúc, tôi thức dậy. Xem 6 người kia, đầu óc tôi mơ hồ. Chuyện gì vậy? Tại sao tôi lại ngủ? Tôi hỏi không chỉ bạn. Chúng tôi đều bất tỉnh. Lớp trưởng, tình huống thế nào vậy? 7 người chúng ta, nhìn tôi này. Để tôi xem. Dường như không biết chuyện gì đã xảy ra. Cuối cùng ánh mắt đều tập trung vào lớp trưởng. Trời tối rồi. Chúng ta đến lúc 3 giờ chiều phải không? Bây giờ là 9 giờ tối. Ngủ đủ 6 tiếng. Sao chúng ta đều ngủ quên? Ở đây không bị ma ám chứ? Các người đừng nhìn tôi. Tôi cũng không rõ chuyện gì đã xảy ra. Tôi chỉ biết, sau khi tất cả chúng ta vào căn phòng nhỏ này, mất ý thức. Tự hỏi làm thế nào tôi cảm thấy thiếu một cái gì đó. Họ bàn tán xôn xao. Và ánh mắt của tôi bị cuốn hút bởi một tờ giấy da bò trên mặt đất. Khi nhặt giấy da bò lên và nhìn thấy nội dung trên giấy, một cái lạnh đột nhiên quét qua lưng tôi. 1. Đừng ở trong phòng khách sau 12 giờ đêm. Phòng ngủ hoàn toàn an toàn. 1. Sau 12 giờ tối. Bất luận bên ngoài phòng ngủ có động tĩnh gì cũng đừng để ý. Đóng cửa sổ trước khi trời sáng. Đừng để họ vào. 3. Sau 12 giờ tối, nếu cửa ra vào và cửa sổ được mở ra, ngay lập tức trốn vào cửa tủ quần áo và giữ mình trong ánh sáng. Họ làm gì cũng đừng để ý. 4. Nhà bếp có thức ăn họ cất giữ. Bổ sung sức mạnh sau khi ăn. Nhưng đừng ăn nhiều. Cũng không thể lãng phí. 5. Mỗi tối lúc 10 giờ tối, có người gõ cửa ngoài nhà. Bạn có thể hỏi anh ấy một câu hỏi. Câu trả lời của anh ấy hoàn toàn đúng. 6 một trong các bạn đã bị ký sinh rồi. Cẩn thận hắn. 7. Đừng để người ký sinh biết tên của bạn. 8. Không được làm tổn thương người khác. 9. Vi phạm quy tắc sẽ bị phạt. Đừng cố gắng giúp đỡ bất cứ ai bị trừng phạt. 10. Sau 17 ngày, mọi thứ sẽ trở lại. Xin đừng cố rời khỏi căn phòng này. Nhìn này. Tôi đã làm gián đoạn cuộc trò chuyện của họ. Chờ họ vượt qua ghi chú xong, sắc mặt đều xanh xao. Sau đó ánh mắt lại nhìn về phía lớp trưởng. Lớp trưởng, bạn đang chơi chúng tôi à? Lệ Lệ, không phải như vậy đâu. Tôi thực sự không biết chuyện gì đã xảy ra. Ý định ban đầu của tôi chỉ là mời mọi người đến chơi. Hay là tôi gọi điện hỏi người môi giới thuê nhà tôi.
Lớp trưởng lấy điện thoại ra gọi điện thoại và nhấn. Nhưng nó đến từ điện thoại di động, nhưng là giọng nói của bên kia không ở khu vực dịch vụ. Lớp trưởng gọi thêm mấy cuộc nữa, nhưng đều giống nhau. Có vẻ như mọi người đều không ở trong khu vực dịch vụ. Không thể nào. Có chuyện gì vậy? Thường là tình huống này. Xác suất cao là tiến vào dị không gian, cho nên điện thoại không gọi được. Vậy ý bạn là các quy tắc được viết trên tờ giấy da bò này cũng đúng. Đạch mẹ mày, làm chuyện này với tôi, hôm nay tôi phải đi. Dũng Chí, đừng nóng này. Không kịp ngăn cản, Dũng Chí liền đi đến trước cửa lớn, xoay tay nắm cửa, nhưng không có phản ứng gì. Rồi hắn đá thêm vài cái nữa, vẫn không có phản ứng. Có thể nói cánh cửa đó giống như một bức tường, thậm chí không lắc. Làm sao có thể như vậy? Dũng Chí kinh hãi quay đầu nhìn chúng tôi. Chúng tôi cũng nhìn anh ta với vẻ khó tin không kém. Dù sao dựa vào vóc dáng của hắn, sao lại không thể làm cho cánh cửa rung chuyển? Anh ấy vừa định nói gì đó, nhưng bị gián đoạn. Không, đừng gọi tên tôi. Sao bây giờ, nếu tôi đúng? Chúng ta đã vào một nơi tồi tệ. Tôi không biết hậu quả của việc xáo phạm các quy tắc là gì, nhưng chỉ bằng cách tuân thủ các quy tắc để thoát khỏi đây còn sống. Và bạn vừa muốn gọi tên tôi. Suýt nữa thì tôi đã phá vỡ quy tắc số 7. Đừng để người ký sinh biết tên của bạn. Nhưng bạn vừa gọi tôi rồi. Trên mặt Dũng Chí lộ ra chút hoảng loạn. Không phải tên đầy đủ thì không sao đâu. Từ giờ trở đi, mọi người cứ gọi nhau bằng chức danh đi. Ví dụ, tôi là đại diện của lớp địa lý, bạn có thể gọi tôi là Tiểu Địa. Vậy tôi là Tiểu Thúc. Vậy không phải tên tôi là Tiểu Sử sao? Tiểu Sử ngồi bên cạnh tôi kêu lên. Nhưng những người khác dường như không có được sự hài hước của cô ta. Vẻ mặt nghiêm túc. Hắn nhìn tôi với vẻ mặt ngượng ngùng. Tôi cũng chỉ lịch sự mỉm cười đáp lại. Trong nhà bỗng nhiên rơi vào một hồi yên lặng. Mọi người đều nhìn chằm chằm vào quy tắc, trong đầu có những chuyện không tốt. Còn các bạn nữa, không nói về chức danh của bản thân sao? Lúc này lớp trưởng phá vỡ sự im lặng, nhìn tôi và hai cô gái khác. Tôi là đại diện lớp ngữ văn, gọi tôi là Tiểu Vũ đi. Tôi mở miệng trước. Đại diện chính trị, Tiểu Trịnh, tôi là Tiểu Anh. Sao vậy? Lớp trưởng nghi ngờ chúng tôi là người ký sinh. Không, tôi chỉ đoán thôi. Vì người ký sinh không biết tên chúng ta. Vậy có thể nào cũng không biết sự ủng hộ của mình không? Hình như không phải lớp trưởng. Vậy người ký sinh chắc không phải là bạn phải không? Làm sao có thể? Tôi vừa gọi là Lệ Lệ. Tôi biết tên cô ấy. Phải không, Lệ Lệ? Đại diện lớp tiếng Anh Lệ Lệ gật đầu. Đủ rồi, đừng gọi tên người khác nữa. Cho dù không phải tên đầy đủ cũng không được. Nếu bị người ký sinh đoán ra, các người cũng là đồng phạm. Tôi có một ý tưởng. Nếu dựa vào tên có thể xác nhận người ký sinh là ai. Hay là thế này, mỗi chúng ta nhẹ nhàng nói tên nhau vào tai người khác. Miễn là ai đó không thể nói tên của tất cả chúng ta. Vậy người này là người ký sinh. Suy nghĩ của Tiểu Trịnh, Tiểu Anh và lớp trưởng đều đồng ý. Mà Tiểu Địa lại cảm thấy không ổn. Nói đi. Nói tên mọi người đi. Như vậy dường như có thể tìm ra người ký sinh. Nhưng bạn đã bao giờ nghĩ điều này có thể làm cho tên của chúng ta tiếp xúc với người ký sinh? Dù sao chúng ta cũng không biết. Vậy người ký sinh có khả năng nào khác không? Ví dụ, nếu chúng ta nói hắn có thể biết tên chúng ta, cho dù giọng nói có nhỏ đến đâu. Nhưng đây là cách tốt nhất để tìm người ký sinh, phải không? Tìm ra rồi sao? Đừng quên quy tắc thứ 8. Không thể làm tổn thương người khác. Chúng ta không thể xác định người ký sinh có phải là người hay không. Nhưng cho người ký sinh biết tên chúng ta đều phải chơi hết.
Lời nói của Tiểu Địa khiến Tiểu Trịnh im lặng ngay lập tức. Tiểu Sử và Tiểu Thúc cũng bị lời nói của hắn thuyết phục, đứng về phía hắn. Số phiếu bây giờ là 4-3, ý tưởng của Tiểu Trịnh đương nhiên không thể thực hiện được. Sau khi thảo luận, mọi người đều im lặng. Bởi vì chúng tôi không biết phải làm gì tiếp theo. Điều gì sẽ xảy ra? Lúc này lớp trưởng lại phá vỡ sự im lặng. Mặc dù tôi không biết một kỳ nghỉ tốt tại sao lại biến thành như vậy, nhưng trước tiên nói lời xin lỗi với mọi người. Nếu tôi không mời các bạn, có lẽ không. Được rồi, chuyện đã đến rồi, đổ lỗi cho bạn cũng chẳng ích gì, tôi nghĩ vậy. Mọi người đừng nghi ngờ nhau nữa. Có thời gian này không bằng nghĩ xem sống mấy ngày này như thế nào. Bây giờ chúng ta còn sống. Điều đó có nghĩa là người ký sinh không thể tùy tiện tấn công chúng ta. Nếu không, tại sao anh ấy không ở trong khi chúng ta ngủ, tấn công chúng ta? Nói cách khác, miễn là chúng ta tuân theo các quy tắc, cho dù không biết người ký sinh là ai, cũng có thể sống sót rời đi. Về lý thuyết là như vậy. Nhưng nếu chúng ta có thể tìm ra ai là người ký sinh, là tốt nhất. Phân tích của Tiểu Địa. Mọi người đều đồng ý. Các bạn đều không đói sao? Tôi đến từ trưa. Tôi chưa ăn gì cả. Tiểu Anh nói đúng. Chắc là mọi người đều đói rồi. Để tôi làm đồ ăn cho các bạn. Lớp trưởng nói xong, tôi chạy vào bếp làm cơm. Khoảng nửa tiếng nữa, 2 đĩa cơm chiên hải sản lớn được mang lên bàn. Mặc dù hơi đơn điệu, nhưng bây giờ tình huống này, nhưng lấp đầy dạ dày đã rất tốt rồi. Tôi bới đầy một bát cơm lớn, đang định ngấu nghiến. Một tiếng nôn đã thu hút sự chú ý của tôi. Nhìn lên, chỉ thấy Tiểu Thúc lại nhổ hết cơm lên bàn. Bạn làm gì vậy? Tiểu Thúc. Tôi xin lỗi, tôi không cố ý. Chỉ là bữa ăn này cũng khó ăn quá. Nghe xong rồi, mọi người đều nếm thử. Khoảnh khắc ăn vào miệng, một mùi tanh bốc thẳng vào hộp sọ. Tôi suýt nữa cũng nôn ra. Nhưng vì luật lệ, tôi vẫn nuốt. Nhà bếp có đồ ăn của họ, bổ sung sức mạnh sau khi ăn. Nhưng đừng ăn nhiều, cũng không thể lãng phí. Mọi người đừng nôn, lãng phí cũng sẽ xáo phạm quy tắc. Ăn miếng đầu tiên, chúng tôi đều đầy mặt oán giận nhìn về phía lớp trưởng. Hỏi anh ta tại sao lại làm món ăn kinh khủng như vậy. Nhưng lớp trưởng nói tôi cảm thấy ổn. Các bạn đều cảm thấy khó ăn sao? Có thể là do tôi lớn lên, ăn đều là đồ ăn ngon. Lần đầu tiên biết mùi này. Mê mông, lớp trưởng. Bạn đang ở đâu vậy? Mọi người đừng trách lớp trưởng nữa. Quy tắc nói đây là thức ăn của họ không tệ khi có thể lấp đầy dạ dày của chúng ta. Cứ ăn đi. Tiểu Trịnh nói xong, mọi người cũng không nói gì. Nhưng đột nhiên có tiếng gõ cửa. Và đó là khi chúng tôi nhớ lại quy tắc đó. Mỗi tối lúc 10 giờ tối, có người gõ cửa ngoài nhà. Bạn có thể hỏi anh ấy một câu hỏi. Câu trả lời của anh ấy hoàn toàn đúng. Sao chúng ta không hỏi người ký sinh là ai? Đội trưởng đề nghị hắn. Đối với đề nghị này, Tiểu Địa bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ. Anh ấy nói không nên lãng phí một vấn đề. Lý do vừa rồi anh ta cũng nói rồi. Ngược lại, Tiểu Trịnh đồng ý hỏi câu hỏi này. Còn nói nếu có người không đồng ý, nghĩa là người đó có vấn đề. Có thể là ký sinh trùng. Lần này mọi người đều thiên vị Tiểu Trịnh hơn. Dưới áp lực, Tiểu Địa cũng đành phải đồng ý hỏi vấn đề này. Rồi, lớp trưởng đi đến trước cửa hỏi vấn đề này. Trong khi chờ kết quả, mọi người trên ghế sofa đều rất căng thẳng. Sớm thôi, một giọng nói máy móc bên ngoài trả lời. Là một trong các bạn.
Nghe câu trả lời này, tất cả chúng tôi đều sững sờ trong vài giây. Đây không phải là vớ vẩn sao? Cái gì thế này? Chuyện này thật vớ vẩn. Câu trả lời như vậy là câu trả lời gì? Câu trả lời là đúng. Có thể là cách chúng tôi hỏi sai rồi. Nhưng đây là vấn đề. Chỉ có thể làm như vậy trước. Ít nhất hãy cho chúng tôi biết. Thực sự có một người ký sinh trong chúng tôi. Sau một thời gian dài, chúng tôi đều đang ăn cái cơm xào hải sản chết tiệt đó. Cho đến 11 giờ rưỡi tối, chúng tôi mới dọn sạch 2 đĩa cơm chiên lớn đó. Trong không khí có một luồng khí. Mùi của chất nôn. Không còn sớm. Mọi người chọn phòng ngủ nghỉ đi. Đừng ra ngoài sau 12 giờ. Mọi người đều đồng ý. Đứng dậy chuẩn bị chọn phòng. Nhưng đó là khi chúng tôi phát hiện ra căn phòng này chỉ có 6 phòng. 2 bên phòng khách mỗi bên 3 phòng. Thế nghĩa là sao? Chỉ có 6 phòng. Có nghĩa là có 2 người phải ngủ chung một tầng. Dù sao tôi cũng muốn ý kiến của mình. Tiểu Anh nói xong. Vào phòng số 1. Này, Tiểu Anh. Không đợi lớp trưởng nói xong, hắn đóng sầm cửa lại. Tôi cũng muốn phòng riêng. Tiểu Trịnh chọn phòng số 2. Tôi không cần phải nói nữa, tôi ngáy vào ban đêm. Sợ ảnh hưởng đến việc tu tập của bạn, tự mình một phòng là được. Tiểu Địa đã đến phòng 3. Chỉ còn lại 3 người đàn ông, 1 phụ nữ và 3 phòng. Tôi đang định đề nghị để các cô gái còn lại tự chọn phòng. Hắn lại đỏ mặt đi tới trước mặt tôi. Nhút nhát nói: Tiểu Vũ, tôi có thể cùng bạn một phòng không? Câu nói này khiến tôi hơi đứng hình. Mặc dù tôi và Tiểu Sử thường có quan hệ tốt, nhưng vẫn chưa đến mức ngủ cùng phòng phải không? Đừng nghĩ nhiều, tôi chỉ hơi sợ. Cho nên muốn tìm người ở cùng một phòng. 2 cô gái kia, Tiểu Anh và Tiểu Trịnh đều sống một mình. Đó là lý do tôi tìm bạn. Nhưng trong trường hợp này, bạn tìm Tiểu Thúc hoặc lớp trưởng, không phải cảm thấy an toàn hơn sao? Ừ, đúng rồi. Bạn để ý phòng cho tôi nhé. Tôi hứa sẽ cho bạn cảm giác an toàn. Tiểu Thúc nói, vén quần áo lên, hiển thị 8 cơ bụng của anh ấy. Nhưng Tiểu Sử lại vẻ mặt ghét bỏ nhìn hắn. Sau đó nói với tôi không nghĩ anh ta đáng tin lắm. Về phần lớp trưởng, bạn biết mà. Đúng là người yêu của lớp trưởng là Tiểu Anh. Sao lại ở chung phòng với Tiểu Sử? Trong trường hợp đó, dù sao cũng không đủ phòng. Bạn cứ ở chung phòng với tôi đi. Cứ như vậy, tôi và Tiểu Sử chuyển vào phòng số 4. Tiểu Thúc và lớp trưởng, họ lần lượt vào phòng số 5 và số 6. Vào phòng, sau khi tắm rửa đơn giản, thời gian đã đến 12 giờ tối rồi. Đóng cửa sổ trước khi trời sáng. Đừng để họ vào. Tôi khóa cửa sổ và kéo rèm cửa lại. Chăm sóc con gái, tôi để Tiểu Sử ngủ trên giường và tôi ngủ trên ghế sofa. Nằm trên ghế sofa, tôi không buồn ngủ. Có thể là do buổi chiều tôi ngủ được 6 tiếng. Cũng có thể tâm trạng bị hủy hoại bởi nơi kỳ lạ này. Tiểu Vũ, bạn có phải là người ký sinh không? Tiểu Sử trên giường đột nhiên hỏi. Tất nhiên là không. Còn bạn thì sao? Tôi cũng vậy. Tôi không thể không cười khi nghe điều đó. Không có bằng chứng. Nói không phải là không phải sao? Tiểu Sử, bạn có tin tôi không? Tôi tin bạn. Thời gian tới, chúng tôi có một cuộc trò chuyện. Cho đến khi chúng tôi buồn ngủ và sẵn sàng đi ngủ, đột nhiên một tiếng gõ cửa đánh thức chúng tôi. Này! Mở cửa ra! Cứu tôi! Cứu tôi! Bên ngoài là tiếng Tiểu Thúc. Tôi nhìn thời gian. Bây giờ đã hơn 1 giờ sáng rồi.
Tiểu Vũ phải làm sao? Sau 12 giờ tối, bên ngoài phòng ngủ có động tĩnh gì cũng đừng để ý. Đóng cửa sổ trước khi trời sáng. Đừng để họ vào. Đừng mở cửa. Người ngoài kia không nhất định là Tiểu Thúc. Tiếng gõ cửa liên tục vang lên. Sau đó là tiếng kêu của Tiểu Thúc. Làm ơn mở cửa. Lớp trưởng sẽ giết tôi. Cứu. Tiểu Vũ, chúng ta thật sự không ra ngoài xem một chút sao? Không, phòng ngủ hoàn toàn an toàn. Cho dù bên ngoài thật sự là Tiểu Thúc, chúng ta cũng không thể ra ngoài. Và Tiểu Thúc ở ngay bên cạnh chúng ta. Nếu anh ấy rời khỏi phòng ngủ, sao chúng ta không nghe thấy tiếng mở cửa? Nhưng Sử muốn nói gì đó, nhưng lại nuốt xuống. Khi tiếng kêu của Tiểu Thúc ngừng lại, mọi thứ dường như trở lại bình tĩnh. Không có gì xảy ra đêm nay. Nhưng tôi và Tiểu Sử không ngủ. Mãi đến sáng. Sáng hôm sau, tất cả mọi người ra khỏi phòng ngủ và đi vào đại sảnh. Chỉ có một người không đi ra. Đó là Tiểu Thúc đã cầu cứu chúng tôi đêm qua. Tình huống gì? Sao Tiểu Thúc không ra? Không biết, tôi gõ cửa nửa ngày cũng không nghe thấy bên trong có động tĩnh gì. Có thể là tối qua hắn. Tiểu Sử nói ra, mặt sợ hãi. Chuyện gì tối qua? Khoảng 1 giờ sáng tối qua, Tiểu Thúc cứ gõ cửa phòng chúng tôi. Các bạn không nghe thấy sao? Mọi người đều lắc đầu. Tiểu Điện nói, tối qua tôi thức đến hơn 2 giờ mới ngủ. Nếu Tiểu Thúc gõ cửa, hắn không thể không nghe thấy. Chúng tôi cảm thấy mọi thứ không ổn. Trong khoảnh khắc phá cửa, một mùi máu nồng nặc bốc vào mặt tôi. Phòng số 5, chỉ thấy Tiểu Thúc bị một sợi dây gai treo trong không khí. Máu chảy ra từ cổ hắn, nhuộm đỏ toàn thân và sàn nhà bên dưới. Là hết, âm thanh đồng thời phát ra từ miệng của Tiểu Anh và Tiểu Sử. Lớp trưởng nhanh chóng đóng cửa lại. Tôi và Tiểu Địa cũng không dám nhìn thẳng vào cảnh tượng đó nữa. Trở lại phòng khách, chúng tôi ngồi sụp xuống ghế sofa. Tâm trạng lâu không thể bình tĩnh lại. Tiểu Vũ, bạn nói Tiểu Thúc đã gõ cửa phòng ngủ của bạn tối qua. Hắn định làm gì? Hắn đang cầu cứu chúng tôi. Nhưng tôi nghĩ vậy tại sao bạn không cứu anh ta? Lớp trưởng vừa ngắt lời tôi. Một bên bốc đồng muốn nhảy lên. Nhưng đột nhiên hắn nghĩ tới cái gì. Lại ngồi xuống sofa. Không thể làm tổn thương người khác. Lớp trưởng, chúng tôi đều biết bạn và Tiểu Thúc có quan hệ tốt. Nhưng hãy bình tĩnh. Tiểu Thúc đêm qua, tại sao không đến phòng số 6 để nhờ bạn giúp đỡ? Sao chúng ta không nghe Tiểu Vũ nói xong đi? Phải, khi Tiểu Thúc cuối cùng kêu lên. Nhưng bạn vẫn muốn giết hắn. Lớp trưởng. Lời này vừa ra, lớp trưởng lập tức im lặng. Và tôi kể cho họ nghe về đêm qua. Và một số phỏng đoán của riêng bạn. Một mặt tôi nghĩ, bên ngoài cầu cứu Tiểu Thúc và trong phòng, Tiểu Thúc chết trong phòng không phải một mình. Mặt khác, cái chết của Tiểu Thúc rất có thể là do 6 phạm quy tắc. Có thể điều mới trên quy tắc. Nhưng nó nói không thể cố gắng rời khỏi căn phòng này. Và Tiểu Thúc đã cố gắng phá cửa. Có vẻ như vậy, bạn có thể phá luật vào buổi sáng. Chỉ là sau 12 giờ đêm. Tôi thở dài. Đối với cái chết của Tiểu Thúc, mọi người đều buồn.
Đặc biệt là lớp trưởng. Ánh mắt của hắn đã bắt đầu có chút phân tán. Mà Tiểu Anh và Tiểu Sử chắc là bị dọa. Cơ thể họ vẫn còn run rẩy. Chỉ có Tiểu Trịnh trông tương đối bình tĩnh, dường như đang nghĩ cái gì đó. Tóm lại, bầu không khí bị kìm nén đến cực điểm. Một đêm không ngủ, vô tình tôi dựa vào ghế sofa và ngủ thiếp đi. Đến khi tỉnh lại đã là 12 giờ trưa. Tôi bị đánh thức bởi một tiếng cãi vã. Là lớp trưởng và Tiểu Anh hai người. Nội dung của cuộc cãi vã không gì khác hơn là: sao bạn lại mời chúng tôi đến đây nghỉ lễ? Nếu không mời, sẽ không gặp phải những chuyện này. Tiểu Sử hình như cũng bị đánh thức, ra khỏi phòng ngủ. Để tránh xa nơi này, tôi đưa Sử vào bếp để lấy chút đồ ăn. Cho dù đồ ăn có khó ăn nữa, vậy cũng phải ăn. Ở trong lớp bảo quản của tủ lạnh, tìm thấy nhiều hải sản và rau củ. Nhưng điều kỳ lạ là lớp đông lạnh không thể mở được. Hỏi lớp trưởng, anh ấy nói có thể là do lão hóa bị đóng băng. Tôi cũng không quan tâm nữa. Với bài học tối qua, chúng tôi dự định bữa ăn này chủ yếu là rau củ. Nhưng khi thức ăn xong bỏ vào miệng, vẫn còn một mùi tanh bốc lên trong miệng. Sớm thôi, mùi axit dạ dày nôn ra lại tràn ngập sảnh đợi. Ăn cơm xong mặc dù bổ sung rất nhiều thể lực, nhưng mọi người đều bị ảnh hưởng bởi thức ăn này. Môi trường và cái chết của Tiểu Thúc không giống như con người. Mọi người đang ngồi trên ghế sofa, không muốn nói một lời. Ngay cả Tiểu Anh vừa rồi tức giận, mất hết sức lực để cãi nhau. Ở nơi này không có điện thoại di động, không có mạng, chỉ có thể giết thời gian bằng trí tưởng tượng. Không ngờ cảnh Tiểu Thúc chết, cơ thể sẽ vô thức run rẩy. Dù sao đây cũng không phải là giả, mà là thật sự chết trước mắt chúng tôi. Thi thể ở trong phòng ngủ cách một bức tường. Cứ như vậy, chúng tôi thức đến 9 giờ tối. Lúc này cho dù không muốn, chúng ta cũng phải thảo luận một chút. Lát nữa 10 giờ nên hỏi vấn đề gì? Tôi muốn biết Tiểu Thúc có. Tôi phải biết Dũng Chí chết như thế nào. Đội trưởng nói tên đầy đủ của Tiểu Thúc, nhưng vì người đó đã chết rồi, chắc là không sao đâu. Đối với đề nghị này, không ai đồng ý, cũng không ai từ chối. Ngay cả Tiểu Địa thường nói nhiều nhất, lúc này cũng im lặng. 10 giờ tối, tiếng gõ cửa quen thuộc. Lớp trưởng đi đến cổng, hỏi câu hỏi đó. Bên ngoài nhanh chóng có phản hồi. Sử dụng đến chết vì xáo phạm nhiều quy tắc. Nghe câu trả lời, mọi người đều sửng sốt. Nếu anh ta chết vì xáo phạm các quy tắc, hợp lý. Có thể xáo phạm nhiều điều, sao lại có nhiều cái? Có thể không? Là vì người xuống dụ anh ta mở cửa sau 12 giờ đêm, vi phạm nhiều quy tắc. Lời này vừa ra, một vấn đề bị vứt bỏ từ lâu lại được nhặt lên. Rốt cuộc ai là người ký sinh? Chúng ta phải tìm ra người ký sinh này tối nay. Tôi vẫn cảm thấy vô nghĩa. Cái chết của Dũng Chí hoàn toàn vì anh ta đã xáo phạm các quy tắc. Nói thẳng ra, miễn là chúng ta tuân thủ các quy tắc, người ký sinh sẽ không làm gì chúng ta. Nhưng nếu làm cho người ký sinh này biến mất, chúng ta sẽ an toàn hơn, phải không? Lớp trưởng, hôm qua tôi đã nói rồi. Chúng tôi không thể xác định người ký sinh có phải là người hay không. Nếu chúng ta làm tổn thương anh ấy, rất có thể là xáo phạm quy tắc. Đến lúc đó, anh ta có thể làm điều đó với bạn. Vậy như vậy không phải là không có giải pháp sao? Không có giải pháp. Chỉ cần tuân thủ các quy tắc, sau 7 ngày, mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Bạn có chắc vậy không? Tôi chắc chắn nếu bạn có thắc mắc. Bạn có thể hỏi lúc 10 giờ tối. Tôi không cần phải tin bạn. Không cần phải lãng phí một câu hỏi. Phong nói chuyện.
Tiểu Anh lau rồi không mở miệng đột nhiên đứng dậy. Quay lại phòng số 1 mà không nói lời nào. Lớp trưởng thấy vậy lập tức đi theo. Rồi đóng cửa phòng ngủ số 1 lại. Đối với những gì anh ấy vừa nói, hãy tìm ký sinh trùng. Cũng không ai nhắc đến nữa. Ngạc nhiên, không có gì để nói. Chúng tôi trở về phòng ngủ của mình. Trở lại phòng ngủ không lâu, tiểu sử trên giường không hiểu sao khóc lên. Tiểu Vũ, bạn nói chúng ta còn có thể sống sót ra ngoài sao? Tôi nhớ nhà. Yên tâm đi, chúng ta sẽ sống sót ra khỏi đây. Lâu như vậy không báo tin cho nhà. Bố mẹ tôi có lo lắng không? Bây giờ cả thế giới đang tìm tôi. Đối mặt với vấn đề như vậy, tôi cũng không biết phải an ủi thế nào. Chỉ có thể lấy tai nghe trong túi ra, để cô ấy nghe nhạc từ từ tâm trạng. Đồng thời tôi còn pha cho cô ấy một cốc cà phê. Để cô ta đi ngủ sớm. Đừng nghĩ quá nhiều. Thời gian sắp đến 12 giờ. Tôi lo lắng nhìn ra cửa. Sợ tái hiện tình huống tối qua. Sợ tối nay sẽ có thêm một người nữa chết. Nhưng đêm nay có vẻ rất bình tĩnh. Không có gì xảy ra. Cho đến khi Lệ Lệ. Tiểu Trịnh, đừng bỏ tôi lại. Lớp trưởng, đừng đến đây, đừng giết tôi. Bố mẹ tôi đang đợi tôi về nhà. Tôi sẽ mở cửa cho bạn. Giấc mơ của Sử đánh thức tôi dậy. Trong khi tôi đang mơ hồ, mở mắt ra xem chuyện gì đã xảy ra, tôi lại thấy tiểu Sử đi đến trước cửa. Mở khóa cửa ra. Nếu không phải tôi phản ứng kịp thời, hắn đã mở cửa rồi. Tôi nhanh chóng đánh thức cô ta khỏi cơn mộng du. Sau khi tỉnh lại, tiểu Sử giật mình. Khi nghe giọng nói vừa rồi, cô ấy lại sợ đến khóc. Khóc rồi ngủ thiếp đi. Đêm nay để ngăn tiểu Sử mộng du, tôi nhìn chằm chằm cô ta một đêm nữa. Sáng ngày thứ 3, tiểu Sử liên tục xin lỗi tôi. Nhưng chuyện đã đến đây rồi, tôi không thể trách cô ta được. Vào phòng khách, thấy tất cả mọi người ngồi yên bình trên ghế sofa. Tất cả chúng tôi dường như thở phào nhẹ nhõm. Ngày này ngoài việc ăn uống bổ sung sức mạnh và ngủ, chúng tôi toàn bộ cả ngày đang thảo luận những câu hỏi nên hỏi lúc 10 giờ tối. Có thể là do thói quen ăn uống, hay bữa ăn hôm nay không ai nôn. Lớp trưởng ăn còn đặc biệt nhiều. Không có mùi nôn trong không khí, nhưng thêm một chút mùi hôi thối. 10 giờ tối, cửa chính đúng giờ bị gõ. Tôi đi đến cổng, hỏi câu hỏi mà chúng tôi đã thảo luận cả ngày. Người ký sinh, trong hoàn cảnh nào có thể làm tổn thương hoặc giết chết chúng tôi? Vui lòng giải thích chi tiết. 5 chữ cuối cùng là tôi tạm thời thêm vào. Mặc dù không biết có hiệu quả không, nhưng phải thử. Bên ngoài nhanh chóng có phản hồi. Sau khi các bạn có 3 người chết, hoặc người ký sinh biết tên của tất cả các bạn, hắn sẽ không tuân theo quy tắc, không bị giới hạn bởi quy tắc. Nói cách khác, hắn có thể giết chúng tôi bất cứ lúc nào, bất cứ nơi nào, và chúng tôi không thể chống lại. Nhận được câu trả lời như thế này, mọi người đều bị lừa. Bởi vì theo cách này, ban đầu mọi người chỉ cần lo lắng an toàn tính mạng của chính mình, bây giờ trở thành phải cân nhắc sinh tử của tất cả mọi người. Rốt cuộc vẫn là câu nói đó. Chỉ cần tuân thủ các quy tắc, sẽ không chết, sẽ ổn thôi. Nói xong mọi người liên tục trở về phòng ngủ. Trở lại phòng ngủ, để ngăn chặn tiểu Sử lại mộng du, tôi đặt tủ quần áo vào cửa. Sau đó chỉ cần kiểm tra xem cửa sổ có đóng chặt không. Tôi và tiểu Sử liền nằm lại trong hang của mình. Sau 3 ngày tra tấn, cơ thể và tâm trí đã mệt mỏi rồi. Sau một lúc, tôi và Sử chìm vào giấc ngủ sâu. Trong giấc mơ tôi mơ thấy Tiểu Địa. Hắn liều mạng gõ cửa nhà chúng tôi cầu cứu tôi.
Cuối cùng bị lớp trưởng phía sau một đao. Tôi bị đánh thức bởi cơn ác mộng. Lúc tỉnh dậy đã sáng rồi. Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, bởi vì giấc mơ đó rất thật. Tôi nhanh chóng rời khỏi phòng ngủ và đến phòng 3. Gõ mạnh vào cửa. Tiểu Địa, có trong đó không? Mở cửa ra. Không có phản hồi. Những người khác bị động tĩnh của tôi đánh thức. Ra khỏi phòng ngủ. Chuyện gì vậy? Tôi đã kể cho họ nghe giấc mơ tối qua. Những người khác đều nói tôi bị dọa ngốc mới gặp ác mộng. Tiểu Địa là tuân thủ quy tắc nhất. Chết cũng không đến lượt hắn. Nhưng đây là Tiểu Trịnh sắc mặt ngưng trọng nói. Thực ra tôi cũng nghe thấy rồi. Và đó không phải là mơ. Lớp trưởng nghe được lời này, vẻ mặt lập tức trở nên nghiêm túc. Không đâu. Giây tiếp theo, hắn phá cửa. Khi nhìn thấy thi thể Tiểu Đệ treo trên xà nhà, mọi người đều ngốc. Có thể là bởi vì đây không phải là lần đầu tiên nhìn thấy xác chết, cho nên lần này Tiểu Anh và Tiểu Sử không có hét lên, nhưng vẫn vì sợ, khiến cơ thể liên tục run rẩy. Đóng cửa lại, chúng tôi quay lại ghế sofa ở sảnh. Không ai nói chuyện, bởi vì chúng tôi không hiểu. Tiểu Địa nhấn mạnh tuân thủ các quy tắc. Tại sao chết? Hắn có 6 phạm quy tắc nào không? Lớp trưởng, chúng ta phải làm gì? Lớp trưởng cúi đầu liên tục thở dài. Lại một cái chết nữa. Tiểu Địa, Phạm Trấn Tây, tất cả là do tôi. Nếu tôi không mời các bạn tới, đã đến lúc rồi. Tự trách cũng vô dụng. Nếu không chúng ta sẽ hỏi lại tối nay Tiểu Địa chết như thế nào. Không ai trả lời. Bầu không khí chán nản đến cực điểm. Dù sao chỉ cần thêm một người nữa chết, người được thắng trước không cần phải giấu nữa. Ngày này chúng ta trải qua như những xác chết biết đi. Ngoài ăn là ngủ, sợ đêm đến. Bởi vì chúng tôi không thể hiểu các quy tắc. Không tuân thủ là chết, tuân thủ hay chết. Không ai biết đêm nay có chết nữa không. Cũng không ai biết người chết có thể là chính mình không. Thời gian trôi qua, lại là 10 giờ tối. Thời gian đặt câu hỏi. Với tiếng gõ cửa, thấy những người khác không có phản ứng, tôi đang chuẩn bị đứng dậy đi hỏi nguyên nhân cái chết của Tiểu Địa. Nhưng đột nhiên, Tiểu Anh, người rất ít nói, hét lên. Ngoài việc sống qua 7 ngày, có cách nào ra khỏi đây sớm không? Nếu có xin vui lòng giải thích chi tiết. Rất nhanh bên ngoài truyền đến phản hồi. Sau 2 giờ rưỡi sáng, lớp đông lạnh của tủ lạnh sẽ mở ra. Bên trong có một lối thoát cho các bạn. Nghe câu trả lời, mọi người giống như nhìn thấy hy vọng. Bắt đầu thảo luận sôi nổi. Tiểu Anh, câu hỏi của bạn thật tuyệt vời. Chúng ta được cứu rồi. Nói vậy, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Quy tắc không nói không thể ở lại sảnh sau 12 giờ đêm sao? Có gì không đúng? Sảnh là sảnh, tủ lạnh ở trong bếp. Và quy tắc cũng nói rồi. Câu trả lời của người ngoài cửa hoàn toàn chính xác. Chắc là không sao đâu. Mặc dù lớp trưởng nói có lý nhất định, nhưng lúc này lớp trưởng, giọng điệu khi nói chuyện đã có chút bất thường rồi. Nó khiến tôi phải xem xét lại những gì anh ấy nói. Chỉ cần đợi đến 2 giờ rưỡi sáng. Ha ha, chúng ta có thể ra khỏi đây. Ha ha, lớp trưởng. Tại sao tôi cảm thấy bạn kỳ lạ? Có phải là sốt không? Sốt cái gì? Tôi thấy bạn mới là người sốt. Nếu bạn không muốn đi vào ban đêm, cứ ở đây chờ chết đi. Tôi phải ra khỏi đây tối nay. Tôi phải ra khỏi đây tối nay. Ha ha ha, lớp trưởng nói xong, đi thẳng vào bếp, để lại 4 chúng tôi mắt to mắt nhỏ. Lớp trưởng hiện tại không còn đáng tin cậy nữa. Tiểu Sử quay đầu nhìn về phía tôi. Bây giờ phải làm sao?
Tiểu Trịnh, bạn nghĩ sao? Vì lớp trưởng đã quyết định dùng phương pháp này. Tôi nghĩ nó có thể đợi. Nếu anh ấy thực sự rời khỏi đây, chúng ta đợi thêm một ngày nữa cũng không muộn. Sau khi nghe câu trả lời của Tiểu Trịnh, tôi gật đầu. Sau đó quay đầu nhìn về phía Tiểu Anh. Tiểu Anh, đây là câu hỏi bạn hỏi. Bạn cũng biết câu trả lời rồi. Bạn không đi với lớp trưởng à? Tôi vẫn giống như Tiểu Trịnh. Chờ xem nào. Tiểu Sử, tôi cũng nghĩ như họ. Còn bạn thì sao? Sau khi thảo luận, mọi người đều tự vào phòng ngủ. Trong phòng ngủ, Tiểu Sử đang nghe nhạc đột nhiên tháo tai nghe ra. Hỏi tôi một câu hỏi lạ. Tiểu Vũ, bạn nói người ký sinh có phải đợi mọi người chết hết không? Hắn mới có thể rời đi. Làm sao tôi biết được? Nếu không đến thời khắc cuối cùng. Hy vọng người ký sinh có thể tha tôi một mạng. Ý bạn là sao? Tiểu Sử cười. Đặt lại tai nghe. Không có gì, có thể là ở đây lâu rồi. Tinh thần của tôi cũng có chút không bình thường. Vừa nói xong, đột nhiên cửa phòng ngủ bị gõ. Tôi và Tiểu Sử nhìn nhau một cái. Sau đó bên ngoài cửa truyền đến tiếng của Tiểu Anh. Tiểu Vũ, Tiểu Sử, mở cửa đi. Tôi có chuyện muốn nói với các bạn. Bởi vì vẫn chưa đến 12 giờ tối, tôi sẽ mở cửa để Tiểu Anh vào phòng ngủ. Các bạn có nghĩ là lớp trưởng có vấn đề gì không? Ở đây lâu rồi, là tinh thần cá nhân đều sẽ xuất hiện vấn đề. Không thì tôi là... Bạn có nghĩ rằng lớp trưởng là một ký sinh trùng? Bạn thấy điều đó ở đâu? Còn nhớ không? Vào đêm hôm sau, tôi về phòng ngủ sớm vì tức giận. Và lớp trưởng cũng theo kịp. Có ấn tượng. Lúc đó anh ấy vừa an ủi tôi vừa tỏ tình với tôi. Nói muốn mua xe cho tôi mua nhà. Nhưng trong trường hợp này, nói về những thứ này, không phải là bệnh thần kinh sao? Tôi đã từ chối anh ta ngay tại chỗ, nhưng hắn lại không tha. Để thoát khỏi hắn, tôi tùy tiện tìm một lý do, nói người tôi thích là Tiểu Địa. Con trai béo là yêu thích của tôi. Thì ra là vậy. Thảo nào sau hôm đó lớp trưởng lại ăn rất nhiều. Ngay cả những thứ khó ăn như vậy. Rồi sao? Sau đó, bạn không biết. Tiểu Địa chết ngay sau đó. Ý bạn là lớp trưởng đã giết Tiểu Địa. Nhưng cho dù là như vậy, cũng không có nghĩa là anh ta là người ký sinh. Thật đấy, điều này không có nghĩa là lớp trưởng là người ký sinh. Nhưng đó là lý do tại sao tôi vào phòng ngủ của bạn. Lý do tôi nói với bạn một mình. Ý bạn là... Tiểu Trịnh cũng có vấn đề. Đúng vậy, nhớ buổi sáng trước khi tìm thấy thi thể của Tiểu Địa. Những lời cô ta nói. Hắn nói hắn cũng nghe được Tiểu Địa cầu cứu. Nhưng thực tế cô ấy không chỉ nghe thấy. Lúc đó tôi còn nghe thấy tiếng mở cửa phòng cô ta. Ý cô là... Tiểu Trịnh rời khỏi phòng sau 12 giờ đêm qua. Sau đó sáng nay, còn bình an vô sự xuất hiện trước mắt chúng ta. Nhưng nói như vậy, Tiểu Trịnh là người ký sinh nhiều khả năng hơn. Tại sao bạn lại nghi ngờ đó là lớp trưởng? Tôi không chỉ nghi ngờ lớp trưởng, tôi càng nghi ngờ hai người họ đã liên kết với nhau. Hoặc cả hai đều là ký sinh. Nhưng quy tắc không phải nói chỉ có một người ký sinh sao? Đã 4 ngày rồi. Như Tiểu Điện nói, ai biết người ký sinh có khả năng nào khác không? Đó là ký sinh trùng, nếu nó có thể đồng hóa người khác thì sao? Những gì bạn nói có lý. Sao tôi không nghĩ vậy? Nếu bạn không tin,
Bạn có thể đợi sáng mai xem, miễn là cả hai còn sống. Đặc biệt là lớp trưởng, chắc là người ký sinh. Và tôi không dám sống một mình nữa. Các bạn có thể không? Tiểu Anh, nếu bạn sợ, ngủ chung giường với tôi đi. Tiểu Vũ sẽ không phiền. Đúng không? Không phiền. Hai cô gái nằm trên giường nghe nhạc. Không lâu sau đã ngủ. Và tôi canh gác đến 2 giờ rưỡi sáng. Tôi tưởng tối nay sẽ không có chuyện gì xảy ra. Đang định nhắm mắt ngủ, nhưng lại nghe thấy tiếng cửa mở ra. Và tôi chợt nhớ ra, vừa rồi Tiểu Anh sau khi vào không khóa cửa. Sau khi cánh cửa mở ra, một bóng người quen thuộc bước vào. Là lớp trưởng. Tiểu Anh, đường ra khỏi đây đã mở rồi. Đi với tôi. Tiểu Sử và Tiểu Anh bị tiếng của lớp trưởng đánh thức. Sau khi nhìn thấy lớp trưởng, Tiểu Anh lộ vẻ mặt sợ hãi. Nhìn thấy Tiểu Anh, đội trưởng đang muốn tiến lên đưa cô ta đi. Nhưng lúc này một sợi dây thừng từ ngoài cửa thò vào, lập tức bóp cổ lớp trưởng. Sau một tiếng hét, lớp trưởng đã được đưa ra khỏi phòng. Thấy vậy, tôi nhanh chóng tiến lên và khóa cửa lại. Nhưng tôi biết nó vô dụng. Sau 12 giờ tối, nếu cửa ra vào và cửa sổ bị mở, ngay lập tức trốn vào tủ quần áo và giữ mình trong ánh sáng. Họ làm gì cũng đừng để ý. Tôi nhanh chóng gọi Tiểu Anh và biến mất trốn vào tủ quần áo. Sau đó tôi cũng cầm điện thoại lên và theo vào. Tủ quần áo nhỏ chứa 3 người. Nếu không phải hai cô gái có kích thước nhỏ, tôi không thể vào được. Trong tủ quần áo chúng tôi đều không dám phát ra tiếng động. Cầm điện thoại đèn flash chiếu sáng lẫn nhau. Sau khi lớp trưởng bị kéo ra ngoài, bên ngoài không còn động tĩnh gì nữa. Khoảng 1 tiếng sau, một tiếng bước chân vang lên. Rồi thứ gì đó bên ngoài vang lên trong tủ quần áo. Xin chào, bên trong có ai không? Chúng tôi là cảnh sát. Các bạn an toàn rồi. Ra đi. Nghe nói là cảnh sát. Tiểu Anh như là bị mê mang đầu óc. Xin nữa thì đẩy tủ quần áo ra. Đơn giản là Tiểu Sử kéo hắn lại, bị thì thầm. Bạn điên rồi. Trực tiếp mở tủ quần áo là được rồi. Tại sao còn hỏi? Một lời đánh thức người trong mộng. Sau một thời gian dài, bất kể bên ngoài có động tĩnh gì, họ không có phản ứng gì nữa. Cứ như vậy lặng lẽ qua đêm nay. Sáng hôm sau, chúng tôi rời khỏi cái tủ quần áo nhỏ bé này. Không ngoài dự kiến, lớp trưởng đã chết rồi. Và thi thể được treo trong sảnh. Tôi vốn tưởng Tiểu Anh sẽ rất vui sau khi lớp trưởng chết. Nhưng hắn lại khóc. Tại sao lại như vậy? Sao lại quay lại tìm tôi? Bây giờ đã mở. Bạn tự đi được không? Tôi muốn nói gì đó. Nhưng lúc này Tiểu Trịnh mở cửa. Ra khỏi phòng. Khoảnh khắc nhìn thấy Tiểu Trịnh, Tiểu Anh lập tức nhào lên. Là bạn là người ký sinh. Chuyện gì đã xảy ra? Lớp trưởng, anh ta có bị nghẹn không? Đừng giả vờ nữa. Cả ba chúng tôi đã ở cùng nhau đêm qua. Chỉ có bạn ở ngoài phòng. Chắc là bạn đã giết lớp trưởng. Bạn mới là người ký sinh. Bạn điên à? Tôi đã ở trong phòng từ tối qua. Chưa từng ra khỏi cửa. Còn giả vờ nữa. Giết tôi đi. Dù sao cũng đủ chết 3 người rồi. Bạn không còn bị giới hạn bởi quy tắc nữa. Còn giả vờ gì nữa? Tiểu Trịnh đẩy Tiểu Anh ra. Sau đó tức giận nói. Bạn điên cái quái gì thế? Nếu tôi là ký sinh, người đầu tiên giết là bạn, đồ khốn. Tranh cãi. Tiểu Anh hình như từ trong túi lấy ra cái gì đó. Không đợi tôi phản ứng, máu nhuộn đỏ cổ Tiểu Trịnh.
Sự hét lên và trốn sau lưng tôi. Nhìn thấy cảnh tượng như thế này, tôi cũng bị dọa. Tiểu Anh cầm dao từ từ quay lại nhìn chúng tôi. Có một khả năng không? Tiểu Anh mới là người ký sinh. Tôi không biết. Giây tiếp theo, Tiểu Anh vứt con dao trong tay và nói. Tôi không phải là người ký sinh. Bây giờ người ký sinh đã chết. Chúng ta nên làm điều này ngay từ đầu. Tìm hắn và giết hắn. Nhưng bạn có chắc là Tiểu Trịnh này là kẻ ký sinh không? Cô ấy không phải là bạn phải không? Tôi và Tiểu Sự nhìn nhau một cái. Sau đó nói. Nhưng người ngoài không nói. Sau khi 3 người chết, hắn ta sẽ không bị kiểm soát bởi các quy tắc. Đầu óc sẽ không chuyển động sao? Tại sao người ký sinh chỉ giết người vào ban đêm? Có nghĩa là anh ta không có sức chiến đấu vào buổi sáng. Một người bình thường. Trước lời giao sự thật của tôi, ngay cả khi nó không được kiểm soát bởi các quy tắc, vậy thì sao? Ha ha. Vậy chúng ta ở lại thêm 2 ngày nữa, có thể rời khỏi đây không? Tiểu Anh như một người chiến thắng. Tự hào khinh thường chúng tôi. Như thể không có hắn, chúng ta sẽ chết. Nhưng tôi luôn cảm thấy mọi thứ không đơn giản như vậy. Ngày này, chúng tôi chỉ dọn dẹp các thi thể trong hội trường. Một phòng tốn rất nhiều thời gian. Sau một thời gian nghỉ ngơi đơn giản, thời gian đã đến 10 giờ tối rồi. Đã đến lúc đặt câu hỏi. Khi cánh cửa được gõ, tôi nhìn 2 người thận trọng. Tiểu Anh khoát tay nói tùy tiện hỏi. Dù sao thì người ký sinh cũng đã chết rồi. Tiểu Sử thì chùn bước nói. Sao chúng ta không hỏi người ký sinh? Còn tên của người ký sinh thì sao? Tôi không thể không cười khi nghe điều đó. Nhưng trong trường hợp đó, tôi đã hỏi. Tên ký sinh Vương Đa Vân. Nghe thấy vậy, Tiểu Sử lập tức đứng thẳng người. Tôi cũng bị lừa. Người ký sinh trùng Vương Đa Vân lại là... Hắn. Là lớp trưởng, sao các bạn lại kích động như vậy? Đây không phải là điều tôi mong đợi sao? Tiểu Anh, nếu người ký sinh là lớp trưởng, vậy Tiểu Trịnh mà bạn giết là vô tội. Vậy thì sao? Chỉ có thể nói là anh ta không may mắn. Không có gì. Tôi về phòng ngủ đây. Ngày này mệt chết tôi rồi. Xong, Tiểu Anh đi thẳng về phòng mình. Cô quay đầu lại nhìn Tiểu Sử. Anh ấy đang cúi đầu và lẩm bẩm. Sao có thể là hắn? Sao có thể là hắn? Và trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Rồi tôi đưa Sử về phòng ngủ. Tiểu Vũ sao vậy? Tiểu Sử, bạn cũng giống tôi. Lúc nào cũng nghĩ mình mới là người ký sinh. Tôi không hiểu bạn đang nói gì. Đừng giấu nữa. Vừa rồi khi tên của lớp trưởng xuất hiện, tôi có thể thấy bạn căn bản không biết Vương Đa Vân là tên của lớp trưởng. Tôi cũng không biết. Nhưng dùng phương pháp gửi đi, vẫn có thể kết luận đó là tên của lớp trưởng. Cao Huyền nhìn tôi với vẻ mặt khó tin. Không nói chuyện. Và tôi tiếp tục. Cho nên tôi nói chúng ta đừng giả vờ nữa. Không ai trong chúng ta là ký sinh. Nếu tôi đoán đúng, chắc bạn cũng giống tôi. Trong đầu không nhớ được tên đầy đủ của người khác phải không? Vì vậy cho rằng mình là ký sinh đó. Ngay cả tôi cũng nghĩ như bạn. Nhưng bây giờ tôi mới hiểu. Hóa ra chính xác là có tình huống này. Là người bình thường. Tiểu Sử sửng sốt một lúc. Sau khi suy nghĩ thấu đáo, nước mắt lập tức tràn ngập trong hốc mắt của hắn. Hóa ra tôi không phải là người ký sinh. Tiểu Vũ, sao bạn không nói sớm cho tôi biết? Không chỉ mình tôi, ngoại trừ 2 chúng ta, chắc là còn có 4 người giống chúng ta. Chúng ta đều quá thông minh.
Tưởng như vậy che giấu ngụy trang có thể lừa gạt mọi người. Thực ra, nếu ngay từ đầu đã có người hỏi câu hỏi này, cũng sẽ không gây ra tình huống này. Mấy ngày nay, mọi người đều cố ý hoặc vô ý tránh xem ai là người ký sinh. Vấn đề này, lẽ ra tôi nên đoán sớm hơn. Người ký sinh là lớp trưởng. Tôi nhớ Tiểu Thúc, tên đầy đủ của Lý Dũng Chí và em trai Trấn Tây. Hắn nói ra hết. Tình huống của anh ấy trái ngược với chúng tôi. Vâng, và điều quan trọng nhất là hắn không biết mình là người ký sinh. Hóa ra tất cả chúng ta đều bị lừa bởi quy tắc. Đúng rồi, chúng ta không nói với Tiểu Anh chuyện này sao? Không cần Tiểu Anh, tôi hiểu người này. Hắn hiếm khi gọi tên chúng ta. Bình thường về cơ bản đều là chức danh chuyên nghiệp. Vậy, ngay cả khi cô ấy phát hiện ra cô ấy không thể nhớ tên chúng ta, hắn cũng sẽ cảm thấy bình thường. Sẽ không nghi ngờ mình là người ký sinh. Cho nên cũng sẽ không dùng thủ đoạn gì hại chúng ta. Ngoài ra, cô ấy có thể không sống sót qua đêm nay. Vi phạm quy tắc sẽ bị phạt. Đừng cố gắng giúp đỡ bất cứ ai bị trừng phạt. Đêm nay tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Một mặt, tôi không muốn che giấu thân phận là người ký sinh nữa. Bởi vì tôi không phải. Mặt khác, người ký sinh đã chết. Bây giờ chỉ cần tuân theo các quy tắc, 2 ngày yên bình, có thể rời khỏi nơi này. Để ăn mừng, tôi pha 2 tách cà phê cho Tiểu Sử. Uống hết. Nhưng có lẽ là quá phấn khích, tôi và Sử đều không ngủ được. Chúng tôi bắt đầu trò chuyện về cuộc sống sau khi ra ngoài. Làm thế nào để giải thích cho gia đình và cảnh sát 7 ngày mất tích. Nói chuyện đến hơn 2 giờ sáng. Đột nhiên tiếng hét của Tiểu Anh vang lên khắp căn nhà nhỏ. Sau đó là tiếng mở cửa, tiếng chạy, tiếng gõ cửa, tiếng kêu cứu. Cứu tôi, lớp trưởng đã trở lại. Đã trở lại. Đối mặt với sự kêu cứu của Tiểu Anh, chúng tôi nằm yên lặng trên giường. Chúng tôi không muốn và không thể giải cứu. Bây giờ chúng ta chỉ cần ích kỷ. Tôi có thể đảm bảo rời khỏi đây sau ngày thứ 7. Giây tiếp theo, người trợ giúp biến mất. Sau đó là những tiếng hét đau đớn. Và Tiểu Vũ, Tiểu Sử, tôi nguyền rủa các bạn cũng không chết tốt. Chẳng bao lâu mọi thứ đã bình tĩnh lại. Ngay khi tôi và Sử nghĩ mọi chuyện đã kết thúc, bên ngoài có tiếng kêu. Âm thanh của tay nắm cửa vang lên. Khoảnh khắc này, trong lòng tôi lập tức dâng lên một luồng linh cảm không tốt. Ngay sau đó, giọng nói cãi vã của lớp trưởng phát ra từ bên ngoài phòng ngủ. Thấy chúng tôi không trả lời, hắn lại bắt đầu đập cửa. Làm sao có thể như vậy? Tôi đoán lớp trưởng đã biết mình là người ký sinh rồi. Số người chết vượt quá 3 người. Anh ta không còn bị kiểm soát bởi các quy tắc nữa. Nhưng không phải hắn đã chết rồi sao? Tôi từ từ đứng dậy khỏi ghế sofa. Chắc là quy tắc. Các quy tắc đã đưa anh ta trở lại, để anh ta xử tử Tiểu Anh 6 phạm quy tắc. Tiểu Vũ, bạn đi đâu vậy? Chân tôi không thể cử động được. Tôi quay đầu lại, khinh thường nhìn về phía Tiểu Sử. Không cử động được là đúng rồi. Lúc này Tiểu Sử cuối cùng cũng tỉnh ngộ. Bạn bỏ thuốc vào cà phê. Sao bạn lại làm thế? Tôi cười, không trả lời. Sau đó đi thẳng đến tủ quần áo, trốn vào. Không lâu sau, lớp trưởng phá cửa chính và xông vào. Mà ở lớp trưởng tất cả sự chú ý đều bị Tiểu Sử hấp dẫn. Tôi lẻn ra khỏi phòng, vào bếp, mở lớp đông lạnh tủ lạnh. Sau 2 giờ rưỡi sáng, lớp đông lạnh của tủ lạnh sẽ mở ra.
Bên trong sẽ có một lối ra khỏi cabin. Cùng với tiếng hét của tiểu sử, tôi đã đi vào con đường dẫn đến tự do. Ra ngoài túp lều. Lúc này bầu trời đang mưa to. Mưa đánh thức tôi. Tôi nhớ tên mọi người. Chỉ tiếc là họ đều không còn nữa. Vâng,